Bộ keycap Cherry War Chao mang chủ đề là kinh kịch Trung Quốc. Bộ này thì có profile là Cherry và có một lựa chọn khác đó là profile XDA. Bộ này thì sẽ có kiểu in là đai sắp 5 mặt. Anh em có thể thấy là các cái cạnh viền xung quanh họ in các chi tiết rất là sắc nét. Chất liệu PPT. Trên này thì sẽ có rất nhiều các cái họa tiết, các cái mặt nạ trong kinh kịch của Trung Quốc. Bộ keycap Cherry thì chúng ta sẽ có thêm một Space 7U và các nút mode để chúng ta chơi layout có sử dụng cái Space 7U. Ngoài ra thì chúng ta có ship ngắn chơi 7565.